Xin chào mọi người, hôm nay chúng ta sẽ cùng đi tham quan bảo tàng lịch sử thành phố Hồ Chí Minh nha. Còn đây là bức tranh mà trận Bạch Đằng nè mọi người, rất là bi tráng luôn. Đây là một chuyến đi do trường tổ chức cho nên là sẽ có sự xuất hiện của các người bạn dễ thương của mình nữa. Đây là mặt trước của bảo tàng lịch sử thành phố Hồ Chí Minh. Bảo tàng tọa lạc trong khuôn viên của Thảo Cầm Viên Sài Gòn. Tọa lạc tại số 2 Nguyễn Vĩnh Khiêm, phường Bến Nghé, quận Nhất. Nếu mà so sánh với những bảo tàng khác thì bảo tàng này nó cũng không quá lớn, nhưng mà nó lưu trữ rất là nhiều các di vật rất là xưa và rất là quý báu. Nhờ có trường mình tổ chức đi các chuyến dã ngoại như thế này thì nó đã truyền cảm hứng cho mình để đi nhiều bảo tàng hơn và tìm hiểu về nguồn gốc cũng như là lịch sử của dân tộc Việt Nam mình nhiều hơn nữa. Đây là một chiếc trống đồng của dân tộc Việt Nam mình ngày xưa nè mọi người, rất là lớn và vẫn còn giữ được khá là nguyên vẹn. Mình đã là một người ham mê tìm hiểu về lịch sử và các kiến trúc này rồi, chỉ cần trường mình khuyến khích một cái nữa thôi là mình sẽ đi liền. Đây, bây giờ chúng ta sẽ bước vào khu thời Lý nha mọi người. Khu này thì có một cái tượng Phật nó trấn ngay trước này, rất là bự. Mình rất là thấy cái tượng Phật mà nó không nằm trong chùa mà lại nằm trong bảo tàng thì có nghĩa là nó rất là quý giá và rất là lâu đời. Khu vực này dùng màu đỏ, đây là màu chủ đạo, rất là hút mắt luôn. Đây là các mô hình siêu nhỏ mô phỏng lại các trận đánh ngày xưa, rất là sống động và mô tả một cách rất là oai hùng, mô tả những cái chiến thắng vang dội đó. Ở đây chúng ta có trận Bạch Đằng nè, có trận Quân Thanh xâm lược nè, vân vân. Đây là 3 chiếc cọc Bạch Đằng thật luôn đó mọi người. Đó. Trong gian phòng này là khu vực mộ cổ Sài Gòn, thì đây là một khu vực mà theo mình thấy là nó có âm khí rất là lớn, bởi vì chúng ta sắp được chiêm ngưỡng một cái xác ướp thật. Đây là một xác ướp rất là cổ được khai quật ở Sài Gòn này luôn đó mọi người. Cái phòng này nó cũng lạnh hơn những cái gian phòng khác nữa đó mọi người. Ngoài xác ướp thì chúng ta còn có 2 cái quách nằm hai bên được khai quật ở cùng một khu vực. Trong bảo tàng này còn có một khu vực giếng trời nữa nha mọi người. Khu vực này sẽ có bán đồ lưu niệm hoặc là dành cho những bạn nào mà muốn hít một cái bầu không khí gọi là giải tỏa một xíu sau khi đã lĩnh hội một vài thông tin khá là nặng nề ở trong đó. Ở đây còn có một cái hồ nước nữa để tăng tính phong thủy. Đây là khu vực trưng bày các tác phẩm thủ công đan lát của người Việt xưa. Các bạn có thấy là người Việt xưa của chúng ta rất là sáng tạo và rất là khéo tay đúng không? Tại sao họ lại biết đan lát? Ai chỉ cho họ đan lát? Rất là hay đúng không mọi người? Đây là một chiếc thuyền độc mộc nha mọi người, là làm từ một cái thân cây gỗ thôi nó ra một chiếc thuyền như thế này thì mình cảm thấy rất là ấn tượng luôn. Khu vực này sao đông người dữ đây? Nhưng mà khu vực này rất là đẹp nha mọi người. Không vào thì thôi chứ mà thả mình vào đây rồi là phải cho mình coi là cả ngày ở đây cũng được nữa. Tại vì mình rất là thích đọc những cái thông tin ở trong bảo tàng này, thì mình rất là thích học những cái kiến thức mà nó có bằng chứng sinh động như thế này đi theo nó, chứ không phải là khô khan như những cái trang sách ở trong lớp thì mình không có học nổi. Đây là một nhạc cụ rất là xưa nha mọi người, mình thấy nó giống như là cái đàn tranh á, nhưng mình cũng khá là tiếc vì bây giờ nó đã bị mai một rồi và không còn ai chơi nó nữa. Nó là một cái gọi là di sản của Việt Nam mình mà lại bị mất đi. Đây là khu vực trưng bày rất là nhiều tượng Phật bằng vàng luôn. Mình nghĩ là có thể bằng vàng nguyên khối luôn á. Đây là một cái trưng bày hình như là 18 chư vị La Hán hay gì nè, rất là chi tiết. Cái khảm thời đó cũng là một trong những cái vật mà mình thích nhất trong bảo tàng này luôn á. Mình cũng thấy khá là mừng khi mà những tượng Phật bằng vàng này được trưng bày trong bảo tàng, có nghĩa là cái mức độ an ninh của nó sẽ cao hơn là được thờ phụng ở trong chùa. Vì thời buổi này là đạo tặc nhiều lắm mọi người ơi. Còn đây là khu vực sân sau của bảo tàng, khu vực này khá là trong lành. Rồi bây giờ chúng ta hãy cùng đi tham quan một cái khu vực khác nữa. Đây là một khu vực gọi là cuối cùng trong bảo tàng này luôn rồi, đó là khu vực văn hóa của người Chăm-ba hoặc là người Khmer cổ đó. Nếu nãy giờ đã đi hết các khu vực của bảo tàng rồi, các bạn thấy là các hiện vật ở khu vực này nó có một cái sự khác biệt rõ rệt về phần nhìn luôn đó mọi người. Giống như là về cái phần thiết kế, những người thợ trong các nền văn hóa khác nhau cũng có những con mắt nghệ thuật rất là khác nhau. Mình có thể thấy là các di vật về tượng thần ở đây nó có một cái điểm tương đồng rất là lớn với văn hóa của người Ấn Độ, có thể là văn hóa Ấn Độ giáo hoặc là đạo Bà La Môn đó. Khu vực này là có hằng hà sa số các di vật của người Chăm cổ luôn đó mọi người. Mà các bức tượng đây thì mình thấy đa số là nó sẽ lớn hơn so với các bức tượng ở bên phía người dân tộc Việt. Với lại cái phần chất liệu và màu sắc của nó cũng khá là tương đồng với nhau, giống như là nó chỉ làm từ một loại đá duy nhất thôi. Trong một số văn hóa của dân tộc giống như là dân tộc Việt hoặc là dân tộc Kinh thì chúng ta sẽ có các tượng Phật. Thì ở đây người ta sẽ thờ các vị thần chứ không phải là Phật. Như đây là chim thần Garuda được thần Vishnu cưỡi. Thì văn hóa Chăm-ba đã bắt đầu từ thế kỷ thứ 2 nhưng mà lụi tàn vào thế kỷ 19. Tiếp theo chúng ta sẽ đi tới với một nền văn hóa rất là thú vị, đó chính là nền văn hóa ốc eo. Đây là một văn hóa mình thấy là nó sẽ có những cái bức tượng mà những cái di vật rất là lạ. Đây là một nền văn hóa được hình thành và phát triển ở Nam Bộ Việt Nam từ thế kỷ 1 tới thế kỷ 7 sau công nguyên.
gắn liền với đất nước và vùng châu thổ của sông Mekong. Đặc biệt, văn hóa này có sự kết hợp giữa Hindu giáo và cả Phật giáo luôn. Nền văn hóa này phát triển mạnh nhất là ở khu vực An Giang hiện nay. Sau này do yếu tố thay đổi về mặt địa lý, do sông ngòi bồi đắp cho nên là nền văn minh này ngày càng lụi tàn. Đây là các trang sức có thể tìm thấy ở nền văn hóa ốc eo. Nếu bạn cũng thấy là họ rất là chú trọng về mặt làm đẹp đúng không mọi người? Và những cái trang sức nhìn rất là tỉ mỉ. Vào thời bấy giờ thì việc giao thương bằng thuyền buồm đã phát triển rồi, cho nên là về văn hóa này rất là dễ bị ảnh hưởng bởi văn hóa Trung Hoa và văn hóa Ấn Độ. Ở giữa là một bức tượng của văn hóa Champa, còn ở hai bên là các văn hóa khác. Các bạn cũng có thể thấy là cái sự khác biệt rõ rệt. Người ở văn hóa ốc eo còn thờ Yoni. Yoni có nghĩa là một cái hình dạng dương vật của nam giới đó mọi người. Thì mình nghĩ cái này là do sự ảnh hưởng của văn hóa Ấn Độ giáo. Đây là Linga. Linga là hiện thân thiêng liêng nhất của thần Shiva. Nó biểu trưng cho sinh thực khí của người đàn ông. Đôi khi gương mặt của thần được gắn vào Linga và khi đó sẽ trở thành Mukhalinga. Thì mình thấy nó có một nghịch lý, đó là cái văn hóa của người Việt hiện nay thì nó khá là tế nhị và nó không phơi bày những cái bộ phận sinh dục này ra bằng bất cứ một cái hình thức nào. Nhưng mà trong các văn hóa xưa thì có những văn hóa người ta lại đem cái đó đi thờ luôn, thì mình thấy nó rất là nghịch lý và rất là mắc cười. Đây là khu vực trưng bày các di vật hồi thời nhà Lê á mọi người. Đây là một tượng Phật nghìn mắt nghìn tai hồi thời nhà Lê nè mọi người, rất là tinh xảo luôn ha. Bên ngoài bảo tàng còn có trưng bày các khẩu pháo hồi thời xưa nè, rất là lớn luôn. Ở đây thì sẽ trưng bày các loại kiếm, hình như là của người Sim đó mọi người. Người Sim thì người ta không có xài kiếm mà nó thẳng, mà sẽ thường là xài cái đao đó, nó hơi cong về phía trước. Ý, ở đây có bán tòa he nữa nè. Thời tiết ở Việt Nam thì siêu nóng luôn, nên là sau khi đi bảo tàng thì mình khuyên các bạn là nên đi một cái quán cà phê nào ở gần đó. Thì mình đã chọn Catinat. Thì cái quán này nè nó rất là mát luôn và nó có rất là nhiều loại nước ngon và bánh thì cũng rất là nhiều nếu mà các bạn đói. Mình thích nhất là cái thiết kế của quán, nó có một cái độ cổ kính nhất định và cái packaging, cái đóng gói nó cũng rất là đẹp nữa. Mình sẽ lên lầu để uống nước với các bạn của mình, tại vì sau đây mình phải làm một cái dự án về cái bảo tàng nữa nên là mình phải cần thời gian để mà bàn bạc và tìm ý tưởng. Và ngay sau đây thôi là sẽ có một số tấm hình lưu niệm mà mình đã chụp trong bảo tàng này mà mình đã có thể là không đề cập được ở trong video, thì các bạn hãy xem ở đây nha. Mình có chụp một số thông tin khá là bổ ích về bảo tàng, các bạn có thể dừng lại để mà xem và đọc rõ hơn nha. Người Việt đã để lại các dấu vết đầu tiên của mình từ rất sớm trên lãnh thổ Việt Nam này. Các bằng chứng khảo cổ cho thấy 80 vạn năm trước, tại di chỉ An Khê, tức là Gia Lai ngày nay, đã có các dấu tích của con người đầu tiên, và đó là thời kỳ của người tối cổ. Ngoài ra còn có rất nhiều bằng chứng khảo cổ ở các khu vực khác. Điều đó cho thấy rằng dải đất Việt Nam mình đã là một trong những cái nôi cổ xưa nhất của con người tại châu Á. Kể từ đó thì con người đã liên tục dựng nước, duy trì và phát triển các nền văn minh văn hóa, kiến trúc cũng như là ngôn ngữ, vân vân. Bên cạnh đó cũng phải kể đến hàng ngàn năm bị bắt thuộc, gần 100 năm bị thực dân Pháp xâm lược và hơn 50 năm bị đế quốc Mỹ đô hộ. Trải qua tất cả các nghịch cảnh đó, nhưng tổ tiên người Việt chúng ta vẫn rất là kiên cường. Chúng ta biết cách chọn lọc những cái phù hợp và bài trừ những cái không phù hợp. Từ đó đúc kết được tinh hoa cho con cháu của họ, chính là chúng ta ngày hôm nay. Bởi vì vậy mà chúng ta phải biết ơn ông cha ta đã có công dựng nước, giữ nước và phải đổ máu vì nền hòa bình của dân tộc, nên chúng ta cũng phải biết trân trọng và giữ gìn cái nền hòa bình đó. Chúng ta là con cháu rồng tiên, chúng ta lớn lên bằng nguồn sữa mẹ Việt Nam, chúng ta phải biết yêu nước Việt Nam. Yêu ở đây không phải là cái gì cũng thuận theo, mà phải biết lên tiếng để sửa đổi, để tiên tiến hơn mỗi ngày. Xin cảm ơn. Và thế là video của mình cũng đã kết thúc rồi. Các bạn nhớ nhấn like, share, comment và nhấn nút đăng ký màu đỏ để ủng hộ channel của mình nha mọi người. Bye bye.